Alo, 1, 2. Ta vào các phép toán cơ bản thường dùng trong Python. Để làm quen với nó. Thì bạn lưu ý các phép toán đây thường dùng nè, phép cộng, trừ, nhân, chia, chia thường nha, chia thường. Cái này là chia lấy nguyên, cái này là chia lấy dư. Và phép lũy thừa, chia lấy nguyên và chia lấy dư có nghĩa là gì? Ví dụ 7 ta chia cho 2 thì được 3 còn dư 1. Đó, nó gọi là chia lấy nguyên hả? Ví dụ 7 chia 3, hiểu nè, được 2, hiểu nè. Rồi cái này là ví dụ là 7 chia 3 thì dư 1. Đó, chia 3 vậy. Rồi ta vào thử. Thì bây giờ ta khảo sát cái này, print. Đó, ví dụ bạn thấy nè, ghi ra 2 cộng 3 bằng 2 cộng 3. Rồi ta bấm thử chạy. Đó, 2 cộng 3 bằng 5. 2 cộng 3 bằng 5. Ta có thể dùng cái này. Đầu tiên ta có thể lấy một cái biến s nào đó chẳng hạn. Ta lấy đó bằng 2 cộng 3, sau đó ta print s, nó cũng ra là 5. Tương tự mấy khác nha. Rồi bây giờ ta khảo sát mấy cái khác. Đó, rồi bây giờ tiếp tục 4, hiểu nè, trừ 2 bằng. Đó, 4 trừ 2 bằng. Ta lấy 4 trừ 2. Rồi, và mỗi lần thì tự nó in nó xuống hàng. Đó. 4 nhân 2 bằng, ta thử đi. Đó, 4 nhân 2, lát nữa sẽ bằng 8. Rồi, bây giờ ta đến cái phép chia nè. Ta đến phép chia. Có nghĩa là 4 chia cho 3 đi cho nó dễ. Đó, 3 chia cho 2 để ta thấy được cái tính chất của phép chia. Rồi, print. Bây giờ ta lấy 7. Đó. Đó, bây giờ ta chia cho 2 mà chia lấy nguyên nè. 7 chia 2, chia lấy nguyên. Nhớ có hai cái dấu này. Rồi, và cuối cùng là 7 mốt 2 bằng đó là chia lấy dư. Và cuối cùng là cái phép lũy thừa. Ví dụ 3 lũy thừa 4 bằng 3 lũy thừa 4. Bây giờ ta chạy thử. Đó. Đó, ta coi. 4 trừ 2 là 2, 4 nhân 2 là 8 hả? 4 nhân 2 là 8. 3 chia 2 là 1,5. Thấy à? Đây là số thẻ. 3 chia cho 2 chia nguyên, chia lấy nguyên. Còn đây là chia lấy dư. Và đây là lũy thừa. 3 x 3 là 99981 hả? Rồi, ta làm quen với những cái bài rất cơ bản đó. Chúc bạn